Chào mừng các bạn đến với video clip tiếp theo của tôi. Bây giờ tôi xin nghỉ ngơi và tôi sẽ uống một ly nước. Xong tôi sẽ tiếp tục review cho các bạn cuốn sách Cuộc sống muôn vàn lối đi. Tôi sẽ vài hôm là tôi sẽ kiếm một cái đàn guitar. Tôi sẽ vừa đàn và hát chơi cho các bạn nghe. Cho nên là sau tôi mà hát thì mong các bạn xem clip của tôi và ta sẽ nước vối ngon lắm các bạn. Chúng ta tiếp tục đến câu chuyện là tay trong tay. Tay trong tay của tôi luôn đọc luôn một câu chân ngôn cho các bạn nghe của Win Đua. Tình yêu chúng ta có trong tuổi trẻ chỉ là hời hợt so với tình yêu mà một người đàn ông già nua dành cho người vợ của mình. Một ngày hè, tôi ngồi trên bãi biển và ngắm nhìn hai đứa trẻ đang chơi trên cát. Chúng say sưa xây một lâu đài chẳng có cổng, tháp, đường hào và có cả quên. Chúng đang say sưa xây một lâu đài có đủ cổng, tháp, đường hào và có cả khách tham quan. Khi công trình gần hoàn thành thì một cơn sóng lớn ập đến phá tan nát tất cả. Giờ chỉ lại còn một đống cát ướt mà thôi. Tôi tưởng bọn trẻ sẽ khóc vì sóng đã phá tan những gì chúng kỳ công xây dựng. Nhưng không, chúng lại chạy ra xa con nước, cười giòn, tay nắm tay, lại cùng nhau xây một lâu đài mới. Chúng đã dạy cho tôi một bài học quan trọng. Tất cả những thứ trong cuộc sống dù quý giá đến đâu thì cũng không khác gì những lâu đài trên cát. Chỉ biết rằng với những ai có được bàn tay của người khác để nắm chặt, cùng chia sẻ thành công, thất bại thì mới có thể cười vang vượt qua mọi khó khăn. Cái câu chuyện tay trong tay là như thế các bạn ạ. Và các bạn nghe rồi các bạn nhớ đăng ký kênh cho tôi nhé, đăng ký và subscribe cho tôi để cái kênh của tôi ngày một phát triển và sẽ phục vụ tốt hơn cho các bạn. Đấy. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video clip tiếp theo của tôi. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ và hạnh phúc. Mấy giờ rồi? 7 giờ. Thôi. Đây không có ai đâu mà. Cứ thích cứ tự do tung hoành, cứ tự do làm nghệ thuật. Không mang cái bấm ra mà bấm. Còn mất công lại.
Và cuộc sống luôn có muôn vàn lối đi các bạn ạ. Xin chào các bạn. Video clip của tôi đến đây là kết thúc. Chào các bạn, chào thân ái.